Chào các bạn, bắt đầu sao với video cuối cùng của năm 2019 đây nhỉ? Cuối năm 2018, mình đã tự hứa với lòng mình rằng năm 2019 mình sẽ bắt đầu làm những gì mà mình chưa bao giờ làm, đến những nơi mà mình chưa bao giờ đến và gặp những người mà mình chưa bao giờ gặp. Ngay tại thời điểm đó, mình cứ nghĩ rằng thôi thì cứ đặt mục tiêu đi, mình sẽ làm được, hoặc thậm chí nếu như không làm được thì mình cũng có sao đâu, cùng lắm thì như 2018 vừa rồi mà thôi. Ngay tại lúc này đây, mình đang ngồi tại một nơi cách quê nhà 12.700 km về phía Tây Bắc, nhìn là hành trình đã đi năm 2019 và chỉ tóm gọn lại một câu: mình thật dũng cảm. Năm vừa rồi mình đối mặt với rất nhiều những cái mà mình nghĩ là mình không thể làm. Năm 2019 cho mình bao nhiêu là cảm xúc, từ hoang mang đến sốc, từ hụt hẫng đến đau đớn cho đến vui sướng tột cùng. Quá nhiều cung bậc cảm xúc đến nỗi mình phải ngồi xuống tĩnh tâm lướt YouTube, điện thoại để xem trong năm vừa rồi mình đã có những gì xảy ra với mình. Thật lòng có những thứ mình muốn quên đi, có những thứ mình không dám đối diện, và có những thứ dường như đã vỡ òa. Bắt đầu năm 2019 bằng vô số niềm vui và sự mong chờ, nhưng có lẽ ngày mình phát hiện mình bị bệnh là ngày mình buồn nhất, hoang mang nhất. Khoảng thời gian đó có lẽ là khoảng thời gian mình stress nhất, nặng nề nhất, mệt mỏi nhất. Mình cảm giác bản thân mình rơi vào khủng hoảng vô tận, tưởng chừng như gục ngã. Mình không thể chia sẻ với ai, mình cũng không muốn làm gì, mình mệt mỏi, mình chán chường, mình tuyệt vọng. Chợt mình đọc được câu nói của Winston Churchill: thành công không phải là cuối cùng, thất bại cũng không dẫn đến chỗ chết. Cái quan trọng là đủ dũng khí để tiếp tục đứng dậy sau vấp ngã. Mình đã đứng dậy, mạnh mẽ hơn, gai góc hơn, tự nhủ với bản thân mình rằng mình phải tiếp tục sống, phải tiếp tục bước tiếp để tận hưởng cuộc sống này, tận hưởng tuổi trẻ này để không phí hoài thanh xuân. Có lẽ đó chính là bước ngoặt quan trọng trong cuộc đời mình. Chính nó giúp mình hiểu rằng đã đến lúc mình đứng dậy, thoát khỏi nơi an toàn để ngắm nhìn thế giới. Bước ra khỏi bóng tối, mình hừng hực khí thế, mình ấp ủ bao nhiêu là ý tưởng, mình cảm thấy mình có thể làm mọi thứ trên đời này. Hành trình đầu tiên của mình chính là làm vlog, sáng tạo nội dung trên YouTube. Có nằm mơ mình cũng không hình dung ra được ngày mình ngồi trước máy quay, có truyền tải những nội dung thông điệp đến các bạn. Mong rằng sẽ truyền được cảm hứng đến các bạn và xem kênh của mình. Hành trình làm vlog là hành trình đẹp đối với mình. Hành trình tiếp theo của mình đó chính là một hành trình chinh phục lòng dũng cảm. Nói chính xác hơn là chưa bao giờ mình lựa chọn giữa hai con đường mà cần một sự dũng cảm nhiều đến như vậy. Mình phải đưa ra sự lựa chọn đến một công việc ổn định, lương cao, ngày làm 8 tiếng, với một hành trình học hỏi khám phá thế giới, với ba lô trên vai, một niềm tin về một người tuổi 30. Trước tuổi 30, mình phải chịu nhiều trách nhiệm với gia đình và xã hội, và cụ thể là trường, lớp, nơi làm việc. Nhưng kể từ mốc 30 trở đi, mình cảm nhận thấy trách nhiệm quan trọng hơn với mình, đó chính là trách nhiệm của bản thân. Mình không thể trách cứ ai nếu sau này cảm thấy không hài lòng với cuộc đời mình, bởi vì vậy, chính mình đã có cơ hội lựa chọn cho mình. Thay đổi ở độ tuổi 30 đồng nghĩa với việc mình phải xử lý và đối diện đối với rất nhiều áp lực. Tất nhiên thay đổi ở thời điểm nào cũng áp lực mà thôi. Nhưng ở tuổi 20 mình chưa có nhiều điều để mất. Áp lực chỉ đến từ những việc đạt được. Tuổi 30 đồng nghĩa với việc mình cần chỗ làm ổn định hơn, tiền vào tài khoản mỗi tháng, vị trí nào đó trong công ty, mạng lưới của mình đã hình thành. Thay đổi những có nghĩa là mình đã bỏ đi và làm lại từ đầu. Mình cũng hiểu được rằng có kinh nghiệm, có kỹ năng, có kiến thức thì không có nghĩa được đảm bảo thành công khi sang một môi trường mới. Tuy nhiên nếu như mình không dám thử, mình sẽ đi về đâu? Và mình đã quyết định dừng lại công việc nhà nước mà đa phần xã hội cho là ổn định, việc nhẹ, lương cao để lên đường đi du học.
ở tuổi 30. Đó là một hành trình vô cùng dũng cảm và đầy tự hào đối với mình. Và cứ thế mình đặt chân đến những châu lục mới, khám phá những điều mới mà có lẽ nếu như mình không đủ dũng cảm để bước đi thì chắc chắn cuộc đời này mình có mơ, có cố gắng cũng không thể tưởng tượng được hành trình đó sẽ như thế nào. Mình sống ở một nơi cách quê nhà 12.700 km. Mình đối mặt với rất nhiều thứ, sốc văn hóa, không khí lạnh. Mình phải một mình làm mọi thứ, nhớ nhà, nhớ quê hương và lâu lâu còn bất đồng với ba mẹ. Có lẽ ba mẹ lo cho mình và tác động quá nhiều từ những người khác. Ai cũng nói rằng mình đã dại dột khi bỏ đi những thứ quá an toàn để ra đi. Ai cũng nói rằng đi xong về 30 mấy tuổi rồi còn xin làm việc gì được nữa. Đi rồi về không thành công thì mang nhục. Có lẽ tất cả những lời nói đó làm ba mẹ mình lo lắng cho tương lai mờ mịt của mình. Nhưng mình cảm ơn những lời nói như vậy vì chính nó tiếp cho mình thêm nghị lực để tiếp tục bước đi trên hành trình đầy sóng gió của mình. Nó giúp mình ngẩng cao đầu hơn và cười vì mình làm được những thứ mà họ không làm được. Mình cười vì mình biết họ đang ganh tị với mình. Mình cười vì mình biết rằng thế giới của họ quá nhỏ bé. Năm 2019 có rất nhiều niềm vui, có nỗi buồn, thậm chí có những thiếu sót. Thế nhưng mình tin rằng từng chút một kiên trì thì mọi thứ sẽ tốt hơn. Mình dành thời gian để viết blog này, làm video này, toàn là ảnh của mình để nhìn lại mọi thứ. Hàng ngày mình cố gắng gồng gánh trách nhiệm vô hình rất lớn đặt lên vai mình. Mình vốn luôn là người truyền động lực cho người khác, luôn an ủi và quan tâm người khác. Nhưng có lẽ ngày hôm nay mình dành mọi thứ cho mình, cho chính bản thân mình. Mình cảm ơn tất cả các bạn đã đồng hành với mình trong những năm qua. Năm 2020 này mình chúc tất cả các bạn hưởng hành trình riêng của cá nhân bạn. Mình biết rằng các bạn thành công, có bạn sẽ vấp ngã, có những bạn sẽ sống vội vã, có những bạn sẽ chậm rãi với cuộc sống này. Nhưng dù là cách nào đi nữa thì hãy tận hưởng quãng đường mà các bạn đang đi. Đừng cúi mặt ngày đêm chỉ mơ về đích cuối cùng mà quên rằng niềm vui vẫn luôn đồng hành với mình hàng ngày. Xin chúc các bạn một năm mới thật ý nghĩa. Xin chào và hẹn gặp lại năm 2020.